Anh không quen dịch buồn, rất khó. Năm 1918, chúng tôi bắt đầu quan hệ với Thái Lan và 50 năm sau, hai quốc gia chúng tôi ký thỏa thuận hợp tác. Đó là thỏa thuận đầu tiên với một quốc gia châu Á. Trong cái thời sau khi phát xít đe dọa khu vực, chúng tôi đã chống lại và phải trả giá rất đắt. Chúng ta sẽ tiếp tục là bạn bè, đồng minh trong một thời gian dài sắp tới. Chúng tôi rất vui mừng khi được chứng kiến những tiến bộ mà các bạn đã đạt được trong vòng 50 năm qua. Đó thực sự là một phép màu. Ít người tưởng tượng rằng Đà Nẵng đã từng là nơi có căn cứ quân sự của Mỹ. Đã có rất nhiều người Việt Nam thiệt mạng trong cuộc chiến đẫm máu đó, nhưng bây giờ chúng tôi không còn là đối thủ, kẻ thù nữa, chúng ta bây giờ là bạn bè. Chúng ta được chứng kiến sự phát triển rất mạnh mẽ của thành phố Đà Nẵng. Thời thập niên 90, thu nhập của người Việt Nam rất thấp. Khi đó các bạn thậm chí còn thiếu cả điện. Ngày nay, với một nền kinh tế Việt Nam mở rộng, đó là nền kinh tế phát triển nhanh nhất trên thế giới, tăng gấp hơn 30 lần so với trước đây. Sinh viên Việt Nam được xem là sinh viên thông minh nhất trên thế giới. Đó là những thành công rất là ấn tượng. Chúng ta được ngày nay đó là nền dân chủ lớn thứ ba thế giới. Philippines là một người bạn rất quan trọng của Mỹ. Diễn đàn kinh tế thế giới đánh giá Philippines Malaysia đã phát triển rất nhanh.
trong những thập niên vừa qua, và bây giờ được đánh giá là một trong những môi trường kinh doanh tốt nhất thế giới ở Singapore. Bán. Họ thực hiện tầm nhìn của Lý Quang Diệu. Và người con trai vĩ đại của ông ấy bây giờ đang thực hiện rất tốt công việc của mình. Ở Hàn Quốc, người dân đưa một quốc gia nghèo nàn sau chiến tranh trở thành một trong những nền dân chủ lớn nhất thế giới. Ngày nay, người Hàn Quốc đạt mức thu nhập cao hơn rất nhiều quốc gia khác trên thế giới. Chúng ta đều biết cái sự phát triển rất mạnh mẽ của Trung Quốc trong vài thập niên vừa qua. Đó là thời kỳ cải tổ kinh tế rất mạnh mẽ của Trung Quốc. Việc làm phát triển, hàng trăm triệu người dân thoát khỏi cảnh đói nghèo. Tôi mới rời Trung Quốc sáng nay và đã có một cuộc gặp rất hiệu quả với Chủ tịch Tập Cận Bình. Ở Nhật, chúng tôi được nhìn thấy được một nền dân chủ rất mạnh mẽ. Sự phát triển về công nghệ và văn hóa. Trong 60 năm qua, quốc gia đó đã tạo ra hơn 40 người đoạt giải Nobel. Và đó là một quốc gia của hòa bình. Thủ tướng Abe và tôi đã đồng ý với nhau về rất nhiều vấn đề. Các quốc gia khác cũng đạt được rất nhiều thành tựu trong cái chương mới của phát triển. Kể từ khi Ấn Độ mở cửa nền kinh tế, quốc gia này đã đạt được cái mức tăng trưởng cực kỳ ấn tượng và đã mở rộng được thành phần trung lưu. Chúng ta thấy người dân ở các quốc gia độc lập tại khu vực này đã đứng lên làm chủ vận mệnh của mình. Họ theo đuổi tầm nhìn với sự công bằng, văn minh. Họ xây dựng các thành phố, họ xây dựng cả đất nước từ con số 0. Rất nhiều người các bạn trong số đây đã tham gia vào những dự án xây dựng quốc gia như vậy. Các bạn đã biến giấc mơ thành hiện thực. Khu vực vẫn đang trỗi dậy. Các bạn đã trải qua cái quá trình chuyển đổi này, hiểu rất rõ được giá trị mà các bạn đã đạt được.
Đó là di sản vĩ đại, các bạn phải bảo vệ di sản đó. Sự phát triển về kinh tế, thương mại công bằng giữa các quốc gia. Hôm nay tôi ở đây để thể hiện sự hợp tác của Mỹ với tất cả các quốc gia trong khu vực và muốn quảng bá sự thịnh vượng của chúng tôi và an ninh của chúng tôi. Chúng tôi muốn theo đuổi cái quan hệ thương mại năng động với các bạn. Chúng tôi tin tưởng rằng cái quan hệ hợp tác của chúng ta sẽ tuân thủ cho các quy định chặt chẽ, tôn trọng chủ quyền của các nước thành viên. Chúng ta sẽ không thể đạt được một thị trường mở rộng nếu như không phải là một thị trường công bằng. Other countries use government-run industrial planning and state-owned enterprises. We adhere to WTO principles on protecting. Chúng tôi tuân thủ các quy định của WTO về bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ. Subsidized goods, currency manipulation, and predatory industrial policies. They ignored the rules to gain advantage over those who followed the rules, causing enormous distortions in commerce and threatening. Các quốc gia không tuân thủ luật lệ đã làm méo mó thương mại quốc tế. Such practices, along with our collective failure to respond to them, hurt many people in our country. Những hành động như vậy làm tổn thương các quốc gia. In other countries, jobs, factories, and industries were stripped out of the United States and out of many countries in addition. And many opportunities for mutually beneficial investments were lost because people could not trust the system. We can no longer tolerate these chronic trade abuses. Chúng ta sẽ không thể thông cảm cho những cái hành vi thao túng thương mại như vậy được nữa. We were told that someday soon everyone would behave fairly and responsibly. People in America and throughout the Indo-Pacific region have waited for that day to come, but it never has, and that is why I'm here today. To speak frankly about our challenges and work toward ngày hôm nay ở đây để nói một cách thẳng thắn về những thách thức mà chúng ta đang phải đối mặt. I recently had an excellent trip to China, where I spoke Tôi mới đến thăm Trung Quốc và đã nói rất thẳng thắn, rõ ràng với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình về những hành vi thương mại thiếu công bằng của Trung Quốc
they have produced with the United States. Và về thâm hụt thương mại đáng kể là họ tạo ra với Mỹ. To work with China to achieve a trading relationship that is conducted on a truly fair and Chúng tôi equal muốn một basis. quan hệ thương mại với Mỹ The current trade theo một cách công bằng nhất. is not acceptable. Bởi vì I những do cái not blame China hành vi bất công là or không thể chấp any nhận được. other country, of which there are many, for taking advantage of the United States on trade. If their representatives are able to get away with it, they are just doing their jobs. I wish previous administrations in my country saw what was happening and did something about it. They did not, but I will. From this day forward, we will compete on a fair and Từ ngày equal hôm nay basis. chúng ta sẽ We cạnh are tranh not going to let the United States một cách công bằng. take advantage of Chúng tôi sẽ không để nước Mỹ anymore. bị lợi dụng. I am always going to put America first, the same way that I Chính sách expect của tôi là all of Mỹ you là trước in hết. this room to put your countries first. The United States is prepared to work with each of the leaders in this room Nước Mỹ today sẵn sàng to hợp tác achieve mutually làm beneficial việc với commerce tất cả các lãnh that đạo is tại in đây the để interests đạt of được cái both your lợi ích chung. countries and mine. That is the message I am here to deliver. Đó là cái thông điệp mà tôi có mặt ở đây để đưa ra. Bilateral trade agreements with any Indo-Pacific nation that wants to be our partner and that will abide by the Chúng principles tôi of sẵn fair sàng and thực hiện các reciprocal hiệp định thương mại trade. song phương với bất kỳ quốc gia What nào we muốn will no longer do is thực hiện thương enter mại công bằng. into large agreements that tie our hands, surrender our sovereignty, and make meaningful enforcement practically impossible. Instead, we will deal on a basis of mutual respect and mutual benefit. tôi We hành will động theo cơ respect sở your independence and your sự tôn trọng lẫn nhau và lợi ích sovereignty. chung. We want you to be strong, prosperous, and self-reliant, Chúng tôi rooted in mong your muốn các bạn history, and mạnh mẽ, branching out thịnh toward vượng. the future. That is how we will thrive and grow together Đây là in cách chúng ta cùng phát triển và cùng đạt partnerships thành of công chung. real and lasting value. But for this, and I call it the Indo-Pacific Dream, if it's going to be realized, we must ensure that all play by the rules. Để đạt được giấc mơ chung, chúng ta phải đảm bảo rằng tất cả các Those who nền kinh tế do thành viên phải will be our tuân theo các quy định closest chung. economic partners. Those who do not can be certain that the United States will no longer turn a blind eye to violations, cheating. Các nước không muốn làm như vậy thì nên hiểu rằng nước Mỹ sẽ không còn chấp nhận những cái hành vi vi phạm luật lệ, vi phạm quy định. We will no longer tolerate the audacious theft of intellectual Chúng tôi property. sẽ không chấp nhận We will chuyện ăn cắp bản quyền confront the sở hữu trí tuệ. destructive practices of forcing businesses to surrender their technology to the state and forcing them into joint ventures in exchange for market access. We will address the massive subsidizing of industries through colossal state-owned enterprises that put private competitors out of Chúng ta cần phải business, giải quyết vấn đề happening all the các chính time. phủ ưu tiên các cái We will tập not đoàn remain nhà nước silent và as gây khó khăn cho các American công ty companies are tư targeted nhân. by state-affiliated actors for economic gain, whether through cyber attacks, corporate espionage, or other Chúng tôi anti-competitive sẽ không chấp nhận những hành vi vi practices. phạm pháp luật để We will mà đạt được encourage cái lợi all ích thương mại, ví dụ nations to như speak out chuyện tấn loudly công when mạng. the principles of fairness and reciprocity are violated. We know it is in America's interest to have partners throughout this region that are thriving, prosperous, and tôi muốn hợp tác với dependent các nước on trong khu vực no one. dựa trên We will not make decisions for the purpose of power or patronage. We will never ask our partners to surrender their sovereignty, privacy, chúng tôi sẽ and không bắt nạt các quốc gia intellectual trong khu vực. Chúng tôi property, sẽ không or yêu to cầu limit các nước thành viên contracts to phải state-owned suppliers. từ bỏ We chủ will quyền find để đạt opportunities được for our lợi ích private thương mại. sector to work with yours and to create jobs and wealth for us all. We seek strong partners, not weak partners. Chúng tôi We muốn seek hợp tác với strong những neighbors, các not nước weak neighbors.
mạnh mẽ chứ không phải là những cái nước yếu đuối. Chúng tôi muốn kết bạn chứ không muốn thống trị. We are calling on the World Bank and the Asian Development Bank to direct their efforts toward high-quality infrastructure investment that promotes economic growth. Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Phát triển châu Á thực hiện những cái đầu tư hạ tầng chất lượng cao. We are also committed to reforming our development finance institutions so that they better incentivize private sector investment in new economies. Chúng tôi cam kết sẽ cải tổ các cái tổ chức tín dụng để có thêm những cái đầu tư vào khu vực. The United States has been reminded time and time again in recent years that economic security is not merely related to national security. Economic security is national security. Đối với nước Mỹ, an ninh kinh tế chính là an ninh quốc gia. To our national strength. We also know that we will not have lasting prosperity if we do not confront grave threats to security, sovereignty, and stability facing our world today. Earlier this week, I addressed the National Assembly in Seoul, South Korea, and urged every responsible nation to stand united in declaring that every single step the North Korean regime takes toward more weapons is a step it takes into greater and greater danger. The future of this region and its beautiful people must not be held hostage to a dictator's twisted fantasies of violent conquest and nuclear. In addition, we must uphold principles that have benefited all of us, like respect for the rule of law, individual rights, and freedom of navigation and overflight, including open shipping lanes. Các quốc gia trong khu vực cần phải tôn trọng quyền di chuyển tự do hàng hải trong khu vực. Stability and build trust, security and prosperity among like-minded nations. We must also deal decisively with other threats to our security and the future of our children, such as criminal cartels, human smuggling, drugs, corruption, cybercrime, and territorial expansion. As I have said many times before, all civilized people must come together to drive out terrorists and extremists from our societies, stripping them of funding, territory, and ideological support. We must stop radical Islamic terrorism. Chúng ta cần phải ngăn chặn chủ nghĩa khủng bố Hồi giáo cực đoan prosperous and free Indo-Pacific. Để xây dựng một châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, phát triển. Every problem we have spoken about today can be solved, and every challenge we face. Opportunities before us and ground our partnership in the interests of our people, then together we will achieve everything at the beautiful constellation of nations, each different, each unique, and each shining brightly and proudly throughout this region of the world. And just as when we look at the stars in the night sky, the distance of time will make most of the challenges we have and that we spoke of today seem very, very small. What will not seem small, what is not small, will be the big choices that all of our nations will have to make to keep their stars glowing very, very brightly.
In America, like every nation that has won and defended its sovereignty, we understand that we have nothing so precious as our birthright, our treasured independence, and our freedom. That knowledge has guided us throughout American history. It has inspired us to sacrifice and innovate. And it is why today, hundreds of years after our victory in the American Revolution, we still remember the words of an American founder and our second President of the United States, John Adams. As an old man just before his death, this great patriot was asked to offer his thoughts on the 50th anniversary of glorious American freedom. He replied with the words, "Independence forever." It's a sentiment that burns in the heart of every patriot and every nation. Our hosts here in Vietnam have known this sentiment not just for 200 years, but for nearly 2,000 years. Việt Nam hiểu rất rõ giá trị của độc lập không chỉ trong vòng 200 năm qua mà trong 2.000 năm qua. It was around 40 AD when two Vietnamese sisters, the Thống sisters, first awakened the spirit of the people of this land. Trong lịch sử, chính hai bà Trưng là những người mà khẳng định cái quyền độc lập của đất nước. Today, the patriots and heroes of our histories hold the answers to the great questions of our future and our time. They remind us of who we are and what we are called to do. Together we have it in our power to lift our people and our world to new heights. Cùng nhau chúng ta có thể nâng đất nước của chúng ta, khu vực của chúng ta lên một tầm cao mới. Hãy cùng chọn một cái tương lai thịnh vượng, ổn định, tự do. Chúng ta hãy chọn một khu vực châu Á Thái Bình Dương mở, tự do. Many dreams and many roads, but in all of the world, there is no place like home. And so, for family, for country, for freedom, for history, and for the glory of God, protect your home, defend your home, and love your home today and for all time. Thank you. God bless you. God bless the Pacific region. Cảm ơn các bạn, cầu chúa phù hộ cho các bạn, cầu chúa phù hộ cho khu vực châu Á Thái Bình Dương. Thank you very much. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise to thank the President of the United States of America. Ladies and gentlemen, we ask that you please stay in your seat for the summit keynote address by the President of the People's Republic of China. Thank you very much.